Lâm Canh Tân sau khi hợp tác với Tôn Lệ và Tấn Đông đã khiến anh ấy nổi tiếng với cư dân mạng bằng sức mạnh của mình. Lâm Canh Tân là một kẻ lập dị trong làng giải trí. Anh trở nên nổi tiếng sau khi đóng phim Step by Step cùng Liu Sisi và U Chi Long. Sau đó, anh hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh trong bộ phim bom tấn võ thuật cổ trang The Legend of Chu Treo, và anh đã tạo dựng được chỗ đứng vững chắc trong làng giải trí. Tuy nhiên, anh chàng này rất thực tế và không hề giống những người nổi tiếng bay cao đó. Anh ấy thường đùa giỡn với người hâm mộ của mình, khiến họ giờ khóc giờ cười. Anh ấy còn tự nhận mình là giấc mơ của 1,3 tỷ cô gái. Điều này thực sự khiến mọi người giờ khóc giờ cười. Bộ phim Xin gọi tôi là đạo diễn thực sự rất nổi tiếng. Lâm Canh Tân đóng vai nam chính Lu Di Minh, trong đó anh ấy là một chàng trai thực sự độc đáo. Anh ta luôn nói chuyện gay gắt như vậy với Ninh Mông và Tăng Ngọc Hàng, dường như luôn tìm kiếm rắc rối. Nhưng đoán xem, hắn kỳ thực ẩn giấu trong lòng một bí mật nhỏ, đó chính là Bạch Nguyệt Quang Hàn Nhất Mộng trong lòng. Khi gặp Hàn Y Mèng, Lu Di Minh dường như trở thành một con người khác, dịu dàng đến mức khó tin. Sự tương phản này lớn đến mức khiến người ta phải choáng váng. Trong bộ phim Come Director, Lâm Canh Tân trở nên nổi tiếng với sức hút của một bộ phim thần tượng, nhưng bạn có biết không? Bộ phim này cũng đã làm nên tên tuổi của một diễn viên kỳ cựu nổi tiếng. Nhắc đến tên anh ấy, có thể bạn sẽ cảm thấy xa lạ. Nhưng ngay khi nhìn thấy anh ấy, bạn chắc chắn sẽ thốt lên, ôi, đó không phải là ai sao? Thì ra là anh ấy. Diễn viên gạo cội này thực sự không phải vậy, bị đánh giá thấp. Thật là một màn trình diễn tuyệt vời. Thầy Lee Hong Thao đã tham gia diễn xuất trong nhiều bộ phim truyền hình, đặc biệt là bộ phim Thành phố Lý Tưởng với Tôn Lệ. Thật sự rất tuyệt vời. Nhân vật anh đóng trong vở kịch là Wang Mingyil, phó chủ tịch của tập đoàn Linh Hai. Anh ấy là một người đàn ông bận rộn đến mức mọi người gọi anh ấy là một ông già đầu cơ. Anh ta khá khôn ngoan và có nhiều mánh khóe, nhưng bề ngoài thì không thể nhận ra đó là bậc thầy. Su Xiao gia nhập tập đoàn Linh Hai và trở thành một giám đốc điều hành trẻ. Đột nhiên, đủ loại tin đồn bay khắp nơi. Chao Xiang Cần rất coi trọng Su Xiao, nhưng kết quả là các cổ đông trong tập đoàn cảm thấy lợi ích của họ bị ảnh hưởng. Wang Mingyil bề ngoài có vẻ hòa hợp với Su Xiao, nhưng thực chất, anh ta đã đào rất nhiều lỗ hổng cho Su Xiao, khiến cuộc sống của cô gặp nhiều khó khăn. Thật sự không dễ dàng với Su Xiao. Cô không chỉ phải đối mặt với những tin đồn từ bên ngoài mà còn phải đối mặt với nhiều cuộc tấn công công khai và bí mật từ bên trong. Chuyện Triệu Tiên Khôn để Hạ Minh làm tổng giám đốc Thiên Tử Hào, Vương Minh Ngọc rất tức giận. Điều này rõ ràng là nhằm làm suy yếu quyền lực của hắn. Một khi Hạ Minh nhậm chức, hắn có thể nhận được thêm 5% vốn sở hữu. Tất nhiên Wang Mingyil không thể chỉ chờ đợi và cố gắng làm điều gì đó, nhưng hãy đoán xem. Ngược lại bị Triệu Tiên Khôn lừa gạt, hắn thật sự tự bắn vào chân mình. Phân tích cuối cùng, không phải vì Vương Minh Ngọc chỉ nhìn thấy lợi ích của bản thân mà không hề cân nhắc đến lợi ích của công ty. Chao Xiang Cần buộc phải làm một động thái như vậy. Sau khi hợp tác với Tôn Lệ, tôi quay bộ phim truyền hình Breakout cùng Tấn Đông. Trong vở kịch, tôi vào vai Jin Chuông,
thư ký của công ty năng lượng Kinh Châu. Jin ủng hộ anh chàng này, luôn nói rằng anh ta đang khỏi bệnh nên chưa bao giờ giao việc cho Chi Bennett. Điều này thực sự khiến anh ta đau đầu. Jin đã ủng hộ người này, sau đó anh ta còn thực sự trêu chọc Chi Bennett về việc bàn giao công việc, điều này khiến Chi Bennett rất đau khổ. Anh ta luôn thân thiết với Lin Manchiang và có mối quan hệ rất thân thiết nên Chi Bennett luôn tỏ ra thô lỗ và đối đầu với anh ta ở mọi nơi. Người này nhiều khi thật vô lý, dù là một gia đình nhưng lại phải gây ra biết bao chuyện như vậy. Trong Gourmet Director, bố của Lục Di Minh thực sự là một nhân vật khiến người ta giờ khóc giờ cười. Hai cha con cãi nhau ngay khi gặp nhau, đó là một điểm vui nhộn khác của bộ phim. Cha Lữ chỉ thích chơi khăm thôi. Để kiểm tra chất lượng nước mà anh ta xử lý, anh ta đã bắt Ninh Mông và Lục Di Minh uống nước thải đã qua xử lý. Sau khi uống rượu, anh ta cười nói với họ, ha ha, thứ các người đang uống là nước thải. Rất tiếc. Lục Di Minh nghe thấy lời này gần như tức giận, sắc mặt thay đổi. Hai cha con này thực sự khiến người ta vừa yêu vừa ghét, xem rất vui. Cha Lu và Lu Di Minh, hai cha con nhà đầu tư, luôn gây gổ mỗi lần gặp nhau. Bố Lu thích những dự án có giá trị xã hội và cảm thấy chúng thực sự đáng đầu tư. Nhưng đối với Lu Di Minh, anh ta chỉ nhìn thấy miếng bánh lớn trong việc tiêu dùng giải trí và cho rằng đó là con đường tắt để kiếm tiền. Ý tưởng đầu tư của hai cha con này khác nhau đến mức không thể đi tiểu vào cùng một chậu. Lục Cát Minh cố gắng không tức giận, nhưng mỗi lần gặp mặt, anh chắc chắn sẽ phải cãi nhau với cha mình. Điều này thực sự khiến người ta giờ khóc giờ cười. Mỗi lần Ninh Mông ở đó cố gắng xoa dịu bầu không khí, nhưng mọi người vẫn chia tay nhau với vẻ không vui. Mọi người đều biết Lục Cát Minh tính tình không tốt, chỉ có Ninh Mông là người duy nhất có thể bao dung được hắn. Ban đầu, anh được cho là sẽ kiềm chế bản thân, nhưng cuối cùng, điều đó lại trở thành nguyên nhân dẫn đến cuộc cãi vã giữa anh và cha mình. Hai cha con này thật đáng lo ngại. Lục Di Minh tính tình xấu xa như vậy, chỉ có cha Lục mới có thể đối phó được hắn. Tuy rằng Ninh Mông không còn ở Di Minh Capital, có thể thẳng lưng tranh luận với Lục Di Minh, nhưng lần nào hắn cũng nhân từ, cũng không thực sự ngăn cản hắn xuống sân khấu. Nhưng bố Lục thì khác, mỗi lần cãi nhau, bố thật sự không có ai như hai cha con này. Cha Lu và Lu Di Minh thực sự rất thú vị với tư cách là một cặp cha con. Cha của Lu luôn cố gắng hết sức để hướng dẫn Lu Di Minh, nhưng Lu Di Minh dường như luôn bị cái bóng thời thơ ấu dẫn dắt, và mối quan hệ của anh với cha là điều anh tự mình tìm ra. Mặc dù họ khá hòa hợp nhưng mỗi lần xảy ra bất đồng quan điểm thật buồn cười. Bạn nghĩ sao?